Before we begin, thanks for being here. If you enjoy watching massive logging trucks, powerful heavy equipment, and incredible machines at work, don't forget to like this video and subscribe for more. Your support really means a lot, and it helps me bring you even more amazing videos. Now, let's get started. Có vi sai hai cầu cực kỳ là đỉnh luôn, nhanh. Sau 7749 lần ở cái đầu quay về giữa đường nha, cái chỗ đường mà quay đầu về hay không đây. Vậy là đã tơi.
múa. Sẵn luôn, nó một rồi cao đó. Anh không còn lần gì đó ăn lò hả? Lần gì đó ăn cái này thì thóc cá cái là Lọc sốt tốc tăng. chắc là tôi trả lại là cái này à? Thâu rồi mà. Cái tàn đó nữa. Nó chỉ ta. Đúng không? Cái nó rắn nó gần nó ra. Thế đầu đó lú sư. Tại cái sợ nó à. Không mình thao đuổi còn mình đấy chế. Xem hai được cái này. Anh sẽ ăn ra nó mà. Rồi dễ mà. Tôi tí tôm. Nên có sát rồi diễn báo lâu như thế nữa. Để cười bảo tiền các bạn. Và thả cái tên. Cái chân dưới này có mỏ không? Dưới ra có mỏ. Trên cái mỏ. Ơi, thâu hộ. Tới rồi. Chạy không? Làm để nó sẽ chạy. Cái con về thì kéo đi. Ta cải hành. Hôm nay sáu nước đỏ gì đúng không? Có của nước chua nó tới lúc không có được đó không mà. Ra tí đổ cu đó xuống à. Xả cát này nó không có những cái biểu nó này tên chịu thế nào còn cái gì. Ôi,
它都刚来了。拉拉。把那是要乱那个地啊。自动机收啊，调人。